Ngã bãi dòng sông bãi ngã thương, xuồng ghe tấp nập khắp muôn phương. Anh mua anh bán tình dương vấn, chỉ bán nhiều nỗi dân dương. Món ăn không chỉ là ngon miệng, có cả tâm tình với sắc hương. Quý vị và các bạn thân mến, đúng là chiếc ghe này chỉ còn là nỗi nhớ các bạn, chỉ còn là dĩ dãn. Đây là những thước phim tư liệu mà Tam đây đã lưu lại và gửi bạn còn những 5-7 video nữa. Hy vọng có sự tiếp nhận và tiếp nối những câu chuyện trên dòng sông đẹp hơn. Số là chiếc ghe này nó đã bị mất rồi các bạn à. Chiếc ghe mất đi thì giá trị không lớn lắm, nhưng mà so với anh em Tam Quốc Thịnh thì nó mới vừa bật kiếm tiền, chưa hoàn vốn thì lại bị tai nạn như thế này. Những tên ăn trộm nó làm mất đi một cái món, nhưng mà anh em Tam Quốc Thịnh mất rất là nhiều món. Một số người anh em bạn thì thấy hoàn cảnh vậy nản làm không nổi bỏ đi. Cái nghề xưa nay hiếm thì bên nay chỉ cần một người bỏ đi thì nó mất mát, nó ảnh hưởng toàn thể cái tem ấy các bạn. Chút xíu mình kể tiếp cho các bạn nghe nha, cái câu chuyện tình tiết phía sau. Vậy cũng được hả? Sướng không? Đây là hai đầu tiên, con đầu tiên nha. Thất con. Kiên ăn tông đó. Tôi vợ con tôi vợ tôi khác. Hoài. Cảnh khóc cá luôn. Không cần đẹp tay. Những buổi bắt cá nhiều như thế này lại nhớ tới những cái bến sông, nhớ chiếc ghe ăn uống ngủ nghỉ nơi đây cả năm trời anh em gắn bó. Theo các bạn đã biết đó, cái nghề này nó rất là hiếm người làm, không có ai có tay nghề mà bắt cá cái kiểu này được, nên Thịnh đi về thành phố là mất thêm 2 người nữa. Vợ cậu ấy phải đi theo về chảnh, bỏ lại một gánh nặng cho Quất. Quất là đứa con trai út, Thịnh là người anh trai kế. Giờ Thịnh đi về thành phố rồi thì Quất ở nhà nó chăm mẹ. Mình có đề nghị nói Quất thôi anh để mua lại chiếc Tam sẽ mua lại chiếc ghe cho Quất tiếp tục với nghề, từ từ mình kiếm người lại, mình đào tạo người lại. Quất cái hoàn cảnh giờ mẹ già 90 tuổi rồi. Mấy cái video trước mình có nói người nghề mẹ của Quất, bà già rất dễ thương, yếu đuối đi tới đi lui không khỏi nhà được. Quất ở nhà chăm mẹ, cơm nước sáng sớm chiều. Những ngày đi làm không vậy, trước khi đi đút cơm bà già, tranh thủ về cho bà già ăn uống ngủ nghỉ. Ngủ nghỉ xong rồi tối lại đi ra ngoài giữ chiếc ghe. Sao bay thước? Và mình che đậy lại tất cả, nếu mà sót một ngắt sẽ lập tức cá sẽ đi ra nó trống liền. Thì công sức mình bỏ. Ở đây sao có cái ngắt nó Kín hết, một chỗ sót là nó chui ra ngay. Còn lặn coi chừng cái bị cá ngát đằng kia đá quá. đạp vô đây. Đạp vô cái mít lòng lắm á. Em lặn xuống nổi lên mà đội vô cái bị cá gãi gai nó tội nghiệp nghe, cá ngát nguy hiểm lắm. Tam xin kể tiếp câu chuyện anh em Tam Quốc Thịnh tạm chia tay các bạn à. Chia tay khán giả cũng buồn lắm, nhưng hoàn cảnh phải chịu. Nhưng mà bữa đó em Quất bị cảm, nằm kế bên giường ngủ của mẹ già, ngủ quên đi. Bà thấy con ngủ ngon giấc quá, thôi để nghỉ đêm, không ngủ chắc không sao. Nhưng mà sáng mở mắt ra bến sông thì nó có sao thiệt. Bên ghe còn đây mà chiếc ghe vắng bóng. Rồi Tam có đề nghị mua lại chiếc khác cho Quất, mình tiến hành tiếp. Từ từ kiếm lại những cái tem mình đào tạo hơi khó, nhưng mà phải nói tiếp với nghề. Tới đây rồi mình đã thành công một phần rồi mà sao bỏ uổng. Nhưng mà Quất CD nghĩ lại, tính toán lâu rồi không kham nổi. Thịnh ra đi, vợ đi theo, rồi con đi theo, ngôi nhà trống vắng, không ai trông mẹ già. Rồi mua chiếc ghe mới, đâu ai quản lý. Tam thì ở nhà cách xa nhà của Thịnh Quất hàng trăm cây số.
Nên xong việc con nước thì mình cũng phải về nhà thăm gia đình. Cùng lúc giữ bà già, giữ luôn chiếc ghe, một công hai việc trong một ngày thì không thể. Nên anh em từ Tam Quốc Thịnh thì cũng tạm chia tay. Hy vọng sau khi mẹ già 100 tuổi thì anh em gặp lại, tiếp nối với cái kênh này. Hy vọng những người bạn mới cũ mình gặp nhau trong những nỗi nhớ tháng ngày xa vắng ha. Kênh cũng tiếp tục phát triển bình thường, nhưng mà không có livestream trực tiếp được, bởi livestream trực tiếp thì phải có đủ người, đủ ghe, người dắt ghe, người lặn hang, người mò hang, người giữ hang. Mỗi người có một vai trò nhất định. Cái dây chuyền mà bị gãy một khúc rồi thì không thể nào hoàn thành sản xuất được. Nó giống như vậy đó các bạn. Được 20 Đây đó. Ngày mà sống ba đời với ngày này mà. Được đây. Nhưng bữa nay không có tôm để nó mì đau bụng nè, lần sáng giờ đau bụng rồi. Vừa rồi. Có cà phê nè. Ta để sữa giật nó. Cà phê đây. Mà không tao ngắt. Cầm đó. Đưa giờ ba bữa ở đây, giờ ba bữa ở trển à. Giờ con ở trển. Cái tôi đường anh vậy đó, ông thấy qua nhà tôi đó. Đi xe hàng trăm cây số gặp người kế bên nhà, nó thấy nó gần gũi, mừng quá các bạn à. Má đi chợ về mua bánh nữa. Chứ ngoại con Long An đó mà không biết ở quyền nào. Đi xe hàng trăm cây số mà gặp người quen hàng xóm mừng quá. Nhưng mà cậu ấy đang hút thuốc, mình không có quay lên được các bạn à. Cho nên là hang này không có hả? Bỏ một cái. Phụ tôi bụm cái bên đây đặng tôi hút cái tay em đây. Rồi. Dại quá. Làm gì vậy? Đây là chắc có cá này quy à. Đâu rồi giật nữa. đưa ra căng ra đàng hoàng hết rồi. Căng rồi. Đè xuống hả? Căng ra. Căng ra. Quá cá nó nhọn đi. Từ đâu phối hợp chứ nó thẩm đó vậy. Cái luôn. Giỡn hoài. Đổ cái nước đá mình ra, đổ nước ra đó thì anh ta tải có tiền người ta. Thôi đây Không lớn rồi con cá hả? Ồ, tao đi Có cô của tao đó. cái cô đồng hương. Có được. Wow, cá to to luôn. Chật gì anh? đặt cái lằn lưng á. Này nè. Thôi kéo. Nó tôm hay gì? Cá. Cái gì? Cá con nhện. Mới thả cái thằng nhỏ đổ đại đó. Cá nó bỏ đụng nó không chết đâu. Cái này bự hơn cái cùng đó. Ôi, có nấu mì rồi, ngượng con được rồi. Cái gì? Đâu cái gì á? Cái gì sáng xuống á? Hả? Cái gì sáng xuống á? Lại đi đặt xuống. Có đồ cầm tay nó bị. Túc cái giấy hai cái phút chục. Ổng nói còn mà cả ông cho mình lấy mình xài Lấy chị lặt mở. Ngày xưa nơi này bắt cá nhiều mà. Nơi này đất nó lở, nó sạt nguyên cả một cái vườn dừa, gốc nhãn, gốc dừa, gốc xoài, gốc sao rồi nó nằm như đây nhiều lắm các bạn. Công nghệ nó chưa tiên tiến thì ngày xưa không ai vào đây cào được. Nhưng mà bây giờ cào được rồi. Cậu banh mấy gốc á, chơi cái dây cáp loại 14 kéo bay gốc hết. Không có rách cào, kéo bay gốc mà không rách cào. Ở đó anh em làm cào nó không vô cào, nó sợ dướng như giờ thì
mấy cái hốc hang này bay ráo rồi, anh em làm cũng hơi cực. Khi bị thuốc, bị kích điện rồi phải bỏ mấy chục cây số chạy nơi khác. Rồi trong khi con nước đó mình đi chỉ khoảng 3 tiếng 4 tiếng mà đi hết hàng giờ đồng hồ thì mình bắt được khoảng 50% mà khi không được. Thường mình vô mà gặp cái cảnh đó là nó bị liền, nó nản lắm. Thưa quý vị gần xa thân mến, thôi thì tâm sự tới đây. Con nước đã lớn thì cá ra ngoài ăn. Anh em Tam Quốc Thịnh cũng đi về. Xin tạm biệt các anh chị tại nơi đây. Mình có 5-7 video này chung đề tài, cũng chuẩn bị sắp tới hợp tác với nhóm mới, thì cũng mong rằng các anh chị gần xa ủng hộ. Thấy thương anh em Tam Quốc Thịnh thì hãy cho một like và một lượt đăng ký kênh nha anh chị, để đôn đốc tinh thần anh em Tam Quốc Thịnh trong khó khăn này.